Triệu Lệ Dĩnh sắp khởi quay một bộ phim mới cùng Nhậm Tố Hy. Liệu dàn diễn viên nữ chính của Daylight Entertainment có thể giành chiến thắng? Triệu Lệ Dĩnh sẽ tham gia một tác phẩm mới, lần này không phải phim cổ trang hay phim lịch sử mà là một bộ phim hiện đại về công sở mang tên Mở Màn. Điều gây tranh cãi trong cộng đồng người hâm mộ và những người yêu phim truyền hình chính là tin đồn về dàn diễn viên nữ chính, với vai chính còn lại là nữ diễn viên gạo cội Nhậm Tố Hy. Một người là nữ diễn viên hàng đầu với tỷ suất người xem đảm bảo, còn người kia là một nữ diễn viên đa tài đa nghệ. Sự kết hợp này được nhiều người coi là sự kết hợp bổ sung giữa danh tiếng và kỹ năng diễn xuất. Khi nghe tin, câu hỏi lớn nhất trong đầu mọi người là chẳng phải bộ phim duy nhất chưa ra mắt của Triệu Lệ Dĩnh là Người kiến tạo thành phố, đóng cùng Huỳnh Hiểu Minh sao? Tại sao cô ấy lại đột nhiên quay Mở Màn? Thực tế, sau khi giành được một số giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho Gió Thổi, Nửa Mùa Hè, Triệu Lệ Dĩnh đã không ngay lập tức tham gia các dự án mới. Thay vào đó, cô thử sức với những tác phẩm tương đối kén người xem như Nhân Gian Giới và Tâm Hồn Kiều Yến, nhưng phản ứng của thị trường lại khá thờ ơ. Vì vậy, việc cô trở lại với phim truyền hình đô thị, đặc biệt là với đội ngũ sản xuất hàng đầu của Daylight Entertainment, được xem là một bước tiến quan trọng trong việc củng cố vị thế nữ diễn viên hàng đầu của cô. Bộ phim Opening, chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Chi Dao Jun, kể về câu chuyện một người phụ nữ trở lại làm việc. Nhân vật chính, Trương Vĩ, từng là một huyền thoại bán hàng, nhưng vì hôn nhân tan vỡ, cô phải trở về công ty cũ để nuôi hai con. Bất ngờ, sếp cũ của cô, Tổng Giám đốc Đồng, được đồn đoán do Nhậm Tố Hy thủ vai, đã cho cô một cơ hội, nhưng lại phân công cô vào bộ phận tiếp thị đang sa sút nhất của công ty, với chỉ 4 nhân viên, không đáng tin cậy, dưới quyền. Cốt truyện xoay quanh cách cô lãnh đạo đội ngũ này tham gia vào toàn bộ quá trình phát triển thượng nguồn của ngành bất động sản, từ đấu thầu đất đai đến triển khai dự án. Khi nhắc đến chủ đề bất động sản, nhiều người nghĩ ngay đến bộ phim Ăn Khách, Ăn Ra của Tôn Lệ. Tuy nhiên, Opening lại mang đến một góc nhìn khác. Ăn Ra tập trung vào công việc bán hàng hàng ngày của các đại lý nhà đất cũ, trong khi Opening lại khắc họa toàn bộ quá trình phát triển một bất động sản từ con số 0 dưới góc nhìn của bộ phận tiếp thị, bao gồm các khía cạnh vĩ mô hơn như chính sách đất đai, chuỗi cung ứng vốn và quy hoạch dự án. Một số cư dân mạng cho rằng góc nhìn xây dựng thành phố này có thể mang lại cảm giác mới lạ, trong khi những người khác lại đặt câu hỏi liệu chủ đề này có lỗi thời hay không. Xét đến nhận thức phức tạp hiện nay của công chúng về ngành bất động sản, đội ngũ sản xuất là nguồn động lực lớn nhất cho bộ phim này. Được sản xuất bởi Daylight Entertainment, nhà sản xuất là Hầu Hồng Lượng, người đã tạo ra các bộ phim như Minh Lan Truyện và Nirvana in Fire. Đạo diễn là Khổng Cách Tử, người đã chỉ đạo Cha Mẹ Yêu Thương, và biên kịch là Viên Tử Đan, người đã viết nên loạt phim Tán Dương Ca. Sự kết hợp này được coi là nền tảng của nền sản xuất phim truyền hình Trung Quốc. Đối với Daylight Entertainment, danh tiếng của những bộ phim truyền hình như Sao Tụng Ca Hoan Lạc, Ba Sao và Sao Khi Chúng Ta Gặp Lại Sao đã sa sút trong những năm gần đây, và công ty đang rất cần một bom tấn để vực dậy danh tiếng. Màn hợp tác thứ hai giữa Triệu Lệ Dĩnh và Daylight Entertainment cũng rất được mong đợi. Lần hợp tác trước đó của họ, Sao Minh Lan Chuyện Sao, đã đạt tỷ suất người xem trung bình 1,288% tại các thành phố CSM 52 và vẫn là một tác phẩm kinh điển. Về bối cảnh, hai nữ chính, thông tin hiện tại có phần mơ hồ. Nhiều nguồn tin cho biết Triệu Lệ Dĩnh sẽ là nữ diễn viên chính vào vai nhân vật chính Trương Vi, trong khi Nhậm Tố Hy vào vai Tổng thống Đồng sẽ là nam phụ, nhưng có một vai trò quan trọng. Kỹ năng diễn xuất của Nhậm Tố Hy được khen ngợi rộng rãi, từ Vô Danh đến Yêu Thương. Diễn xuất tinh tế và chân thực của cô đã giúp cô được công nhận rộng rãi trong ngành. Sự kết hợp này được coi là một sự kết hợp mạnh mẽ. Tuy nhiên, làm thế nào để cân bằng thời lượng xuất hiện của hai nữ chính và làm thế nào để dung hòa phong cách diễn xuất của họ, một bên là khí chất của một nữ chính mạnh mẽ, một bên là nét tinh tế của cuộc sống đời thường, sẽ là một trong những thách thức then chốt cho sự thành công của bộ phim. Bên cạnh các nữ chính, việc lựa chọn nam chính cũng thu hút sự quan tâm của cư dân mạng. Mặc dù vẫn chưa được quyết định, Trần Hiểu và La Tấn là hai lựa chọn được yêu thích nhất. Cặp đôi Lục Trấn của Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh gợi lại nhiều kỷ niệm trong lòng khán giả. La Tấn không chỉ hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh trong Hạnh Phúc Vạn Nhà, mà vai chính của anh trong An Gia cũng là một bộ phim về bất động sản, khiến trải nghiệm của anh dường như phù hợp hơn. Bất kể ai được chọn cuối cùng, kỹ năng diễn xuất vững chắc là điều cần thiết để hỗ trợ cho vai diễn. Vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim này được xem là sự tiếp nối hình ảnh người phụ nữ sự nghiệp vững vàng của cô sau Gió Thổi Nửa Mùa Hè. Trong khi Từ Bán Hạ đang chật vật trong ngành thép, Trương Vệ đặt mục tiêu lật ngược tình thế trên thị trường bất động sản. Điều này hoàn toàn trái ngược với phong cách phim thần tượng trước đây của cô trong Boss và Me, và gần gũi hơn với tinh thần kiên cường của Hà Hạnh Phúc trong Hạnh Phúc Ngàn Nhà. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, đây vừa là sự trở lại với phong độ, vừa là một thử thách. Kịch bản của Opening cố gắng giải quyết một số vấn đề thực tế. Ví dụ,
Các chiến thuật bán hàng như mái vòm kiểu baroque và biệt thự ven sông bên mương phản ánh một cách tinh tế các chiến lược tiếp thị bất động sản trong thế giới thực. Câu chuyện cũng lấy bối cảnh trong giai đoạn chuyển giao của thị trường bất động sản khi các dự án không bán được, khó khăn trong việc giảm hàng tồn kho và biên lợi nhuận ngành giảm sút đều có thể trở thành bối cảnh tiềm năng cho cốt truyện. Thách thức đối với biên kịch viên Tử Đan là làm thế nào để chuyển hóa kiến thức chuyên môn về chính sách đất đai và chuỗi tài chính này thành một câu chuyện hấp dẫn và thú vị, tránh rơi vào khuôn mẫu của truyện tình công sở, trong khi khán giả vẫn đang tranh luận về việc chọn nam chính và thời lượng xuất hiện của hai nữ chính. Một câu hỏi sâu sắc hơn đã xuất hiện, với biên lợi nhuận của các công ty bất động sản giảm mạnh từ 40% xuống 5%, liệu một bộ phim về những giấc mơ và thành công của ngành bất động sản có còn thu hút được khán giả trẻ, những người đang phải gánh khoản nợ thế chấp chiếm tới 80% thu nhập của họ? Liệu họ có còn tin rằng một ngôi nhà có thể thỏa mãn mọi ước mơ về một thành công đổi đời? Triệu Lệ Dĩnh không còn che giấu con người thật của mình nữa, việc cô từ chối chạy theo trào lưu hay chạy theo xu hướng khiến cô trở thành một kẻ ngoại đạo trong thế hệ diễn viên hậu 85. Trong số những nữ diễn viên sinh ra vào những năm 1980, Triệu Lệ Dĩnh luôn được coi là một nhân vật khác thường. Trong khi tất cả mọi người đang cùng nhau hỗ trợ và hợp tác, cô đã tạo dựng được chỗ đứng riêng cho mình bằng sự kiên cường và quyết tâm tuyệt đối. Cô gái quê mùa này đã bị một đạo diễn chỉ trích gay gắt, ít học vấn, ít nền tảng hay mối quan hệ. Cô đã dành 8 năm làm diễn viên quần chúng trước khi cuối cùng được công nhận. Sau một chặng đường dài đấu tranh, cuối cùng cô cũng giành được vai chính trong một bộ phim truyền hình lớn, nhưng lại phải đối mặt với sự thiên vị và bất công khó hiểu. Việc thiếu học vấn đã dẫn đến những lời chỉ trích, cô bị gạt ra ngoài lề tại các sự kiện, đời tư bị phơi bày, và dường như không ai quan tâm đến sức khỏe của cô. Chủ đề, Triệu Lệ Dĩnh giải nghệ, bất ngờ leo lên top tìm kiếm thịnh hành. 700.000 bình luận tiêu cực, trong phần bình luận thậm chí còn bao gồm cả những lời chỉ trích ngầm nhắm vào cha mẹ cô, nhưng Triệu Lệ Dĩnh, với hết chiến thắng này đến chiến thắng khác, đã giáng một cái tát trời giáng vào mặt những kẻ từng nghi ngờ cô. Ai có thể đoán được Triệu Lệ Dĩnh, người từng chụp ảnh thời trẻ trước tháp Minh Châu phương Đông trong lần đầu tiên đến Thượng Hải, đã đi xa đến thế nào? 15 năm sau, cô trở lại nơi mình từng thuộc về, tự hào với những thành tựu đáng ghen tị, một cảnh tượng thực sự xúc động. Một cô gái nông thôn, với tinh thần bất khuất, đã hoàn toàn lột xác, giờ đây nắm giữ nhiều nguồn lực điện ảnh và truyền hình, vững vàng giữ vững vị thế của một ngôi sao hàng đầu. Sự lột xác ngoạn mục của Triệu Lệ Dĩnh vào năm 2019 đã phá vỡ quy tắc cũ rằng mặt tròn không thể đóng vai chính. Sau 8 năm tương đối mờ nhạt, cuối cùng cô cũng đã bước vào thời kỳ đỉnh cao của mình. Năm 1987, Triệu Lệ Dĩnh sinh ra trong một gia đình bình thường ở Lang Phường, Hà Bắc. Gia đình cô vốn là những người nông dân chất phác, lương thiện qua nhiều thế hệ. Thật bất ngờ, giữa họ lại xuất hiện một người kiên cường và tài năng như vậy. Sự kiên trì không ngừng nghỉ, tinh thần bất khuất, sự can đảm trước thất bại và lòng dũng cảm vươn lên hết lần này đến lần khác, tất cả những phẩm chất này đã định hình nên con người cô. Như chính cô đã nói, đừng để cơ hội đến, nếu có, tôi sẽ nắm bắt nó bằng tất cả sức lực của mình. Thuở nhỏ, Triệu Lệ Dĩnh dành phần lớn thời gian trên những cánh đồng quê hương, gặt lúa mì, bóc ngô và làm đủ thứ việc vặt, nhưng khi lớn lên, cô mất hứng thú với cuộc sống đời thường và liên tục tìm cách thoát khỏi hoàn cảnh hiện tại. Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, cô không tiếp tục học lên phổ thông mà chọn nghề tiếp viên hàng không đang rất được ưa chuộng. Chỉ sau khi bước chân vào ngành, Triệu Lệ Dĩnh mới nhận ra khoảng cách lớn giữa ước mơ và hiện thực. Nỗi đau đầu lớn nhất của cô là học phí. Gia đình cô chỉ là những người nông dân bình thường, và dù đã cố gắng hết sức, họ cũng không thể chi trả được số tiền lớn như vậy. Trình độ học vấn của cô không đủ cao để đáp ứng tiêu chuẩn của một tiếp viên hàng không, nên cuối cùng cô đành phải bỏ cuộc trong thất vọng. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không phải là kiểu người dễ dàng chấp nhận số phận. Sau này, cô thử sức với nhiều công việc như phát tờ rơi, bán quần áo, thậm chí là phục vụ bàn. Tuy còn nhỏ tuổi, cô đã gặp phải không ít khách hàng khó tính. Dù vậy, cô vẫn kiên trì. Tuy nhiên, điều này không thể tiếp diễn, vì vậy Triệu Lệ Dĩnh đã tìm một công việc bán hàng gần nhà. Cuộc sống bận rộn không còn như cô tưởng tượng nữa, cho đến khi xem chương trình tìm kiếm tài năng Yahoo Search Star trên truyền hình, cô cảm thấy thôi thúc phải thử sức. Từ đó, một cô gái nông thôn bình thường đã bắt đầu hành trình theo đuổi ước mơ của mình. Gương mặt tròn trịa và nụ cười duyên dáng của Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút rất nhiều người hâm mộ. Thật bất ngờ, cuộc bình chọn đã đưa cô vào top 50, thậm chí còn giành chức quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương. Nhưng chiến thắng này không mang lại cho cô danh tiếng ngay lập tức, thay vào đó, nó khiến cô chìm trong bóng tối suốt gần 8 năm. Hồi đó, Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn trẻ đã quay một quảng cáo cho đạo diễn Phùng Tiểu Cương có tên Quy Bộ, dẫn đến việc cô ký hợp đồng với Hoa Nghị huynh đệ. Hình ảnh tinh nghịch nhưng đáng yêu của cô đã lọt vào mắt xanh của đạo diễn, và sau đó cô đã nhận được một vai phụ nhỏ trong Kim Hôn. Tuy nhiên, sau đó,
Triệu Lệ Dĩnh dường như rơi vào một vòng luẩn quẩn, ngày càng ít người muốn mời cô đóng phim, cô chỉ có thể thử vận may của mình trong nhiều đoàn phim khác nhau, đóng hết vai phụ này đến vai phụ khác, dường như không có hy vọng thăng tiến. Cô trở nên mờ nhạt, các đoàn làm phim lần lượt tan rã và không ai nhớ rằng cô đã trải qua một đêm cô đơn ở một ngôi làng miền núi hẻo lánh. Triệu Lệ Dĩnh, một người không chấp nhận số phận, luôn tìm cách cải thiện kỹ năng diễn xuất, không ngừng tìm kiếm cơ hội cho riêng mình. Điều này kéo dài suốt 8 năm, cuối cùng, cô đã nổi tiếng, đối mặt với hàng loạt thử thách. Năm 2011, Tân Mỹ Nhân Công Chúa đã trở thành một cú hit ngay lập tức. Không chỉ dàn diễn viên chính trở nên vô cùng nổi tiếng, mà Triệu Lệ Dĩnh, người thủ vai Thanh Nhi, cũng nhanh chóng nổi tiếng, đạt được mức độ nổi tiếng thực sự đáng kinh ngạc. Với những phiên bản trước của nhân vật này, Triệu Lệ Dĩnh lo lắng mình sẽ không thể hiện tốt vai diễn, vì vậy cô liên tục tự trấn an bản thân, liên tục tự nhủ đừng căng thẳng. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh luôn cảm thấy bị xa lánh trên phim trường, không ai thực sự chú ý đến cô, hoặc là đạo diễn phàn nàn rằng môi cô bĩu ra trông như mõm lợn, hoặc trong bữa tiệc đêm giao thừa, không ai nhớ đến sự tồn tại của cô. Mặc dù trông có vẻ mạnh mẽ, nhưng Triệu Lệ Dĩnh thực ra lại rất yếu đuối bên trong. Chính Trương Duệ, người thủ vai Ngũ Hoàng tử trên phim trường, đã nhận ra sự ngượng ngùng của Triệu Lệ Dĩnh và nồng nhiệt mời cô đi ăn tối. Đây là một trong số ít những khoảnh khắc ấm áp mà cô trải qua tại nơi làm việc, và hai người đã xây dựng nên một tình bạn bền chặt. Nhiều năm sau, khi nhắc lại chuyện này, cô vẫn xúc động rơi nước mắt. Bản thân cũng từng bị mắc mưa, cô luôn muốn đưa ô cho người khác. Khi cuối cùng cũng lên tiếng, cô cũng rất hào phóng giúp đỡ mọi người. Người ta nói rằng bạn gái của Trương Duệ trong Sở Kiều Truyện cũng xuất hiện, cơ hội này là do Triệu Lệ Dĩnh sắp xếp, ngay cả tại các lễ trao giải, một cơ hội tuyệt vời để giao lưu. Triệu Lệ Dĩnh vẫn chu đáo sắp xếp thời gian để các đồng nghiệp trẻ tuổi trò chuyện và giao lưu. Sau nhiều năm hoạt động trong ngành giải trí, cô vẫn giữ được tấm lòng nhân hậu. Ai có thể hiểu được cô đã khó khăn như thế nào để đạt được vị trí cao như vậy và được công nhận. Trong quá trình quay phim Cung Điện năm 2012, có một cảnh quay khá nhạy cảm. Thông thường, vì lý do an toàn, đạo diễn sẽ dọn dẹp trường quay, chỉ để lại một vài nhân viên thiết yếu. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã không nhận được sự ưu ái này. Đứng trước bao nhiêu người, cô vẫn phải diễn những cảnh đỏ mặt. Sau đó, cô đã cố gắng đấu tranh, nhưng sau khi hỏi thăm các đạo diễn, cô chỉ nhận được những phản hồi hời hợt. Lúc đó, cô thầm thề rằng một ngày nào đó sẽ khiến những kẻ coi thường mình phải nuốt lời. Và hóa ra, Triệu Lệ Dĩnh đã thực sự làm được điều đó. Truyền kỳ Lục Trinh có thể được coi là vai chính thực sự đưa Triệu Lệ Dĩnh lên hàng sao. Bản thân cô, giống như Lục Trinh, không bao giờ lùi bước trước quyền lực và có sự tự tin cùng lòng dũng cảm để phản kháng. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa thay đổi, trở thành Hồng Lăng trong Truyền kỳ Truy Ngư, một nhân vật đấu tranh vì tình yêu một cách tuyệt vọng và không ngại hy sinh. Lần này, cô bĩu môi và tỏ ra đáng yêu, nhận được rất nhiều lời khen ngợi, cuối cùng cũng mở ra một cơ hội tốt sau những nỗ lực không ngừng nghỉ. Ai cũng cảm thấy với khuôn mặt tròn như Triệu Lệ Dĩnh, dù có cố gắng thế nào cũng khó đảm nhận vai chính. Thay vì chạy theo xu hướng thẩm mỹ đại chúng, cô đã tạo dựng cho mình một chỗ đứng trong thể loại ngây thơ trong sáng. Vai diễn Tiết San San của cô trong Ông Chủ và Tôi, với hàng loạt cử chỉ ngây thơ, giản dị, đã thành công chinh phục trái tim khán giả. Thêm một chút nữa thì sẽ cảm thấy phi thực tế, bớt đi một chút thì lại có vẻ quá gượng ép. Triệu Lệ Dĩnh đã đạt được sự cân bằng hoàn hảo, vì vậy, khi những nhân vật ngây thơ trong sáng tương tự xuất hiện sau này, khán giả không khỏi so sánh họ với Tiết San San. Ngay khi mọi người nghĩ rằng Triệu Lệ Dĩnh sẽ bị bó buộc trong hình tượng ngây thơ trong sáng ấy, thì Hoa Du Ký lại xuất hiện. Nếu như trước đây Tiểu Cốt chỉ là một bông hoa ngây thơ, ân cần, thì việc cô hóa thân thành phản diện quả thực rất đau lòng. Tình yêu đơn phương, sự chỉ trích của công chúng và sự ruồng bỏ của bạn bè đã trở thành giọt nước tràn ly. Với vai diễn kinh điển này, Triệu Lệ Dĩnh đã thành công giành được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia và giành giải Kim Ưng cho nữ diễn viên được yêu thích nhất. Sau đó, cô đã thành công giành được danh hiệu Nữ thần Kim Ưng, tỏa sáng rực rỡ. Ai cũng nghĩ Triệu Lệ Dĩnh là mẫu nữ chính mạnh mẽ, quyết đoán, nhưng thực tế cô cũng dành trọn vẹn cho tình yêu, bất chấp tất cả. Sau khi trải qua những thăng trầm trong chuyện tình cảm, sự nghiệp của cô lại đạt đến đỉnh cao mới. Từ Cuồng Công Việc đã miêu tả hoàn hảo Triệu Lệ Dĩnh. Người hâm mộ vô cùng cảm động trước sự tận tụy của cô và chưa bao giờ nghĩ rằng sẽ có người sánh vai cùng cô. Năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ công khai tin vui với Phùng Thiệu Phong. Sau một hồi tìm hiểu, cư dân mạng phát hiện ra hai người đã từng hợp tác trong cả Minh Lan Chuyện và Tề Thiên Đại Thánh 3. Phùng Thiệu Phong không phải là người vào vai Cố Đình Giá, Triệu Lệ Dĩnh là hiện thân cho sự kiên cường của Minh Lan. Hồi đó, Trác Vĩ, được mệnh danh là săn ảnh gia số 1 Trung Quốc, vẫn còn hoạt động trong ngành giải trí và khá nổi tiếng.
Anh thậm chí còn tiết lộ tin tức Triệu Lệ Dĩnh mang thai, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ đơn giản là phủ nhận tin đồn bằng một lời chia tay chóng vánh. Trác Vĩ bị cư dân mạng chế giễu, và vị thế săn ảnh ra hàng đầu của anh dường như đang suy giảm. Tuy nhiên, anh vẫn lên tiếng trên WeChat Moment, khẳng định thông tin của mình là chính xác. Chỉ sau khi Triệu Lệ Dĩnh chính thức thông báo về việc sinh con, mọi người mới thấy rõ những gì Trác Vĩ nói là sự thật, và cô bị gán cho cái mác kẻ nói dối. Mối quan hệ mà cô tha thiết muốn công khai cuối cùng đã kết thúc bằng một cuộc chia tay. Trong 3 năm đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố ly hôn, từ mối quan hệ vợ chồng trở thành bạn bè. Triệu Lệ Dĩnh quyết định ở lại Thượng Hải, chủ yếu để dành nhiều thời gian hơn cho con và có thêm cơ hội ở bên nhau. Lúc đó, cô chưa phải là một người phụ nữ thành đạt trong sự nghiệp mà chỉ là một người mẹ bình thường, chỉ mong con mình được hạnh phúc. Trong quá trình chăm sóc con, Triệu Lệ Dĩnh cũng đã lột xác thành công từ một diễn viên nhỏ không có tiếng nói thành một siêu sao được công nhận, vốn liếng cho sự trở lại, giành quyền kiểm soát lời thoại. Có lẽ trong quá trình quay phim Sao Phi huyền thoại sao, Triệu Lệ Dĩnh đột nhiên cảm thấy không gian thể hiện bản thân bị hạn chế. Kịch bản ban đầu khá xuất sắc, nhưng đã bị cắt giảm đáng kể trong quá trình quay. Thậm chí một số khoảnh khắc nổi bật của nữ chính cũng bị chuyển sang vai nữ phụ một cách bất công. Đây là dự án đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh sau khi nghỉ sinh, và cô ấy đã rất nghiêm túc với nó, nhưng đáng tiếc là cô ấy đã không thể xoay chuyển tình thế. Tôi chỉ có thể bày tỏ sự bất mãn của mình trên Weibo bằng 2 chiếc hamburger hoàn toàn khác nhau, dũng cảm đối đầu với ngành giải trí đại lục theo cách này. Triệu Lệ Dĩnh thực sự đã cho thấy sự can đảm, một phẩm chất hiếm có và đáng ngưỡng mộ. Vì vậy, trong các dự án tiếp theo, Triệu Lệ Dĩnh đã trở nên sắc sảo hơn, thậm chí còn đảm nhận vai trò nhà sản xuất cho Anh hùng xạ điêu. Cô đích thân giám sát mọi chi tiết, từ kịch bản đến lời thoại, thực sự nắm quyền kiểm soát quá trình ra quyết định. Ngay cả khi đang ở đỉnh cao của ngành công nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh vẫn không hề giới hạn bản thân. Mỗi lần xuất hiện trước công chúng, cô đều mang một hình ảnh hoàn toàn mới, đập tan những định kiến của mọi người về mình. Khi cô giành giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất năm 2024, những người nổi tiếng có mặt đã đồng thanh hát chúc mừng sinh nhật, chúc mừng cô, tạo nên bầu không khí ấm áp và nồng nhiệt. Một vinh dự như vậy khá hiếm hoi trong ngành giải trí đại lục ngày nay. Câu nói của Long Jin, thanh lịch không phải bẩm sinh, thời gian sẽ chứng minh, đã gói gọn hoàn hảo hành trình 19 năm của Triệu Lệ Dĩnh trong ngành giải trí đại lục. Tinh thần bất khuất đã biến cô từ một cô gái nông thôn ngây thơ trở thành một người mà người khác chỉ có thể mơ ước. Chỉ đến bây giờ chúng ta mới thực sự hiểu được sức ảnh hưởng của Triệu Lệ Dĩnh.